chạm tay vào thành công, cơ hội hợp tác với Rody Phương Anh cùng với đội nhóm của Phương Thúy nha. Thành công sẽ có công thức và thất bại thì sẽ có nguyên nhân. Và bạn muốn tham gia vào một môi trường kinh doanh chuyên nghiệp, nơi tình yêu thương, sự đoàn kết là giá trị cốt lõi để phát triển, thì đây chính là cái cơ hội dành cho bạn nha. Tại sao bạn cần phải gia nhập đội ngũ của mình nè? Tại vì là thứ nhất thì sản phẩm của mình quá là chất lượng, quá là uy tín luôn. Đơn hàng thì đi như vũ bão, khách hàng khắp nơi nơi tin yêu và sử dụng rất là nhiều. Môi trường làm việc thì tích cực, năng lượng. Khi làm việc với đội nhóm của Phương Thúy thì bạn không chỉ là một cộng sự đâu, mà mình còn trở thành những thành viên của đại gia đình đoàn kết, nơi mà mọi người cùng nhau hỗ trợ, cùng nhau phát triển và biến ước mơ thành sự thật. Và luôn luôn có đội ngũ hỗ trợ tận tâm tận lực, đào tạo bài bản nè. Mình không có phải kinh doanh mà đi một mình nữa, mà mình có cả một đội nhóm hỗ trợ phát triển vững mạnh luôn nha. Và cái cuối cùng là thu nhập không giới hạn luôn. Khi mà bạn đã có ước mơ, có nỗ lực thì bạn sẽ nhận được một kết quả cực kỳ xứng đáng bạn nhé.